Xin chào các bạn, mời các bạn đến kênh channel của mình nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một sự trong của mình nha. Thế là ngày mình làm khi ấy mà mình chơi mình quen giới thiệu với các bạn đấy. Nhưng hôm nay mình sẽ giới thiệu nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu sự trong thành mình ở đây ấy, không mình làm nát thạch ấy, mình còn mấy hũ màu xanh màu trắng thì mình còn mấy hũ nữa. Nếu các bạn nào có nhu cầu mua hãy inbox cho mình nha. Đây, inbox cho mình. Đây là cái này mình chơi thôi, mình không bán đâu. Hộp này mình không bán, còn mấy hộp kia là mình sẽ bán nha. Nếu các bạn nào mua là hãy nói cho mình nhé. Comment gì đó không? Comment cho mình nữa nha. Ở đây mình sẽ lấy ra này. Các bạn, đây. Như thế này. Mình sẽ chỉnh lại. Mình đây pha bằng máy. Cái sự lâm trong nên là khó hay không? Đấy, đây là những thật mà mình làm đó rồi các bạn. Đầu tiên nó son đẹp lắm các bạn. Nó sốt trong nha. Keo cũng khá to các bạn. Các bạn thông cách. Mình cảm nên mấy bữa này mình không quay clip sinh mà chứ không phải được nha. Được nhiều. Bắt buộc phải làm như thế này các bạn. Nếu mà mình không chơi theo ý các bạn, mong các bạn thông cảm cho mình nha. Mình đây chỉ mới mở subscribe thôi chứ mình cũng chưa. Các bạn. Nó không kêu to rồi. Không các bạn. Trời ơi, còn 20 cân trong này các bạn ơi. Ôi sao đi các bạn. Có chút chọn tiếng thì mình nổ cái phòng này ra nhé. Mình qua hết pin rồi các bạn. Từ thân mình qua tóc các bạn. Trời ơi. Và tiền thể mình cũng giới thiệu cho các bạn cục sạc phòng nha. Đây, để mình tí. Mình lấy cái hộp của nó luôn. Đây cục sạc phòng của chúng ta đây. Sẽ bỏ bền. Đây, nền cung. Đây là của hàng này là của hàng Trung Quốc đấy các bạn. Các bạn nếu các bạn mua hãy gọi cho mình inbox mình như này. Cái này như kiểu là ba của mình ấy đi bên Trung Quốc xong rồi mua cho mình một cục sạc dự phòng như thế này các bạn. Đây các bạn, đây các bạn này, này. Xong các bạn sạc và các bạn sạc trong lên nhé các bạn. Còn chúng ta ấn như này. Đây ví dụ đây là cục sạc nhé các bạn, rồi mình bỏ vào đây rồi mình sạc. Hoặc các bạn có cục sạc các bạn sạc các bạn. Đấy, nó có một cái hộp như thế này các bạn này. Đây nó có hộp như thế này các bạn. Đấy thôi. Hộp này là mình bán 250.000 nha các bạn. Các bạn nào mua inbox cho mình nha. Đây. Rồi chúng ta sẽ làm tiếp thôi. Let's go. Ôi rồi, xin lỗi các bạn nhé. Đó cứ thế các bạn. Các bạn thông cảm với mình đi. Rồi.
lặng quá các bạn ơi, nên mình phải đi cả lặng. Mình có một thử nghiệm nhé các bạn. Mình sẽ một cục như thế này, bỏ cục vào hộp nha, để mình lấy lốc sừng của mình. Các bạn dùng lốc sừng như thế này được. Mình khuyên mình trời ơi, xin lỗi các bạn, đi tắt hơi trơn các bạn. Mình khuyên các bạn nên dùng lotion này đi các bạn. Đấy, lotion này để dành cho mẹ chúng ta dưỡng ấy các bạn, dưỡng trắng toàn thân các bạn. Đây mình sẽ bỏ ít lotion vào nha. Ít lotion này, chúng ta sẽ trộn đều nha. Coi như thế này nha, nó có chảy hay sao các bạn. Mình sẽ trộn đều nha. Có lần nó chúng ta chỉ thử nghiệm thôi, cái thành công. Mình quên nói với các bạn là shop mình ở khối 1 thị trấn Đô Lương, Nghệ An nhé các bạn. Các bạn nhớ là khối 1 thị trấn Đô Lương, Nghệ An. Các bạn nào ở Nghệ An thì đến dễ dàng nha. Và các bạn nào ở Hải Phòng hoặc Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh vân vân ấy, các bạn có thể inbox cho mình để mình ship nha. Mình quên nói hũ slan này. Hũ slan này là mình bán cho các bạn là với giá là 30.000 nha, 30k các bạn, bán rẻ luôn. Mà mình vẫn bán riêng hộp này luôn nha. Mình vẫn bán riêng hộp này. Mình vẫn bán riêng hộp này nha. Hộp này của mình bán là với giá là 15.000. Mình bỏ thêm ít nước sừng vào. Mai hôm nay là bố mẹ mình đi làm cả, mình mới làm clip được các bạn. Mình đi làm được clip đấy, clip cho các bạn coi đấy vậy. Thì hôm nay mình sẽ cho các bạn coi các hộp kia nha. Vì là mình cất bên shop rồi. Đây là nhà mình hiện tại đang ở khối khác ấy, nên mình còn shop mình ở dưới không một. Đây là trên coi. Mình sẽ trộn vào nha. Hai món rất là kết thúc công cực bẩn. Mình lắc rồi bỏ hết là sừng sẽ trộn vào. Và mình vẫn bán giày, son, phấn đủ các kiểu nhé các bạn. Các bạn muốn mình khi nào mình sẽ quay lại cho các bạn nhé. Vì thời gian của clip này nó cũng hơi dài rồi, nên hồi nữa mình sẽ quay mỹ phẩm nha, và cho các bạn nha. Hơi trơn gọi được trong hộp nha. Rồi đây các bạn mua thì cũng inbox cho mình là mình mua sao các bạn. Cái này mình muốn bán này, mình cũng bạn ảnh BTS cho các bạn. Các bạn là fan của BTS này, mua được. Và xin chào các bạn.